Xin lỗi, quần áo ở đây. Không mua không được đụng vào. Ai nói với cô là tôi không mua? Cô biết quần áo ở đây bao nhiêu tiền một bộ không? Cô mua nổi không? Phải đó. Nếu không mua nổi thì đừng làm mất thời gian của nhân viên phục vụ. Bộ lễ phục này gói lại cho tôi. Vâng, tôi đi xuất hóa đơn ngay. Bộ này tôi nhìn chúng trước rồi. Cô nhìn chúng trước thì đã sao? Cô cũng đâu mua nổi. Ai nói với cô tôi không mua nổi? Tôi suýt quên mất. Đầu óc tôi thật là... Tỷ tỷ bây giờ đã câu được cậu của Việt ca ca rồi. Sao lại ngay cả một bộ lễ phục cũng không mua nổi, phải không? Cô dám đánh tôi? Cái tát này tôi đánh cô vì cô không biết trên dưới. Dù là tôi hay là Thịnh Cửu gia đều là trưởng bối của cô. Cái tát này tôi đánh cô vì cái mồm thối của cô. Nếu mẹ cô không dạy được cô thì tôi thân làm tỷ tỷ sẽ thay mặt mà dạy dỗ. Kiều Nhiên, cô điên rồi. Cô đó, tôi là thiếu phu nhân tương lai của Lâm gia đấy. Còn không mau đuổi người phụ nữ này ra ngoài. Vâng. Tôi xem ai dám động vào cô ấy. Thịnh Cửu gia, cậu đến rồi. Nếu không nhầm thì cô vẫn chưa qua cửa đâu nhỉ? Tiếng cậu này gọi sớm quá đấy. Không dám nhận. Không sao chứ? Là ta đường đột rồi. Nếu Thịnh Cửu gia muốn thay tỷ tỷ ra mặt, vậy ta nhất định phải giúp người đẹp tọa nguyện rồi. Bộ lễ phục này nhường cho chị vậy. Đây chỉ là một sản phẩm hoàn chỉnh. Nếu cô thích, cô cứ lấy đi. Tỷ tỷ ở đằng kia đã tìm được nhà thiết kế cao cấp. Tôi đưa cô qua đó. The film was translated and narrated by M Media. Sao hả? Bắt nạt vị hôn thê của tôi xong định bỏ đi như vậy sao? Việt ca ca, thôi bỏ đi. Thịnh Cửu gia cũng chỉ muốn ở trước mặt tỷ tỷ thể hiện một chút thôi. Anh ấy cũng không phải cố ý. Còn tôi không sao. Lâm Việt, Kiều Thi Thi là do tôi đánh. Nếu anh không vui có thể nhắm vào tôi. Vậy cô định làm gì? Quậy đủ chưa? Bác gái, bác cũng đến xem lễ phục sao? Chỗ này tôi quen. Hay là tôi đưa cô đi dạo nhé? Kiều tiểu thư, không cần phiền đâu. Tôi không có thói quen đi dạo phố với người không quen. Nhiên Nhiên, lát nữa cô đi dạo với tôi nhé. Được. Hai người thì không cần đâu. Có mâu thuẫn gì thì tự giải quyết cho xong rồi hãy đến đây. Việt ca ca, Đường Thanh, đưa Kiều tiểu thư về đi. Tôi không về. Đừng mà. Cậu, tôi đã nói với cậu rồi. Kiều Nhiên là người phụ nữ tôi muốn. Cậu đừng tranh với tôi. Lâm Việt, từ nhỏ đến lớn cậu đều nhường cháu. Lần này có thể nhường cậu không? Kiều Nhiên tốt đến vậy sao? Khiến cậu nhất định phải có được cô ta. Lâm Việt, cháu đã có vị hôn thê rồi. Cháu có thể cho Kiều Nhiên cái gì? Cô ấy khác biệt. Trước khi tôi điều tra rõ ràng, tuyệt đối sẽ không từ bỏ cô ấy. Điều tra rõ ràng. Chẳng lẽ con nghi ngờ Kiều Nhiên là người đã cứu cháu? Tôi không biết. Cậu, cảm giác cô ấy cho tôi rất khác biệt. Vậy nếu không phải thì sao? Chẳng lẽ cháu muốn vừa cưới Thi Thi vừa giam cầm cô ấy? Tôi sẽ có cách chứng minh.
Anh hẹn tôi đến nơi này. Làm gì? Để Lâm Việt phát hiện thì làm sao? Yên tâm, Lâm thiếu gia đang bận điều tra thân phận ân nhân của anh ta, không rảnh để ý đến cô đâu. Ân nhân? Ân nhân gì? Chẳng lẽ cháu nghi ngờ Kiều Nhiên là người cứu cháu? Tôi sẽ có cách chứng minh. Anh muốn làm gì? Ta muốn làm gì? Thuở ban đầu, ai là người thể thốt son sắt rằng bản thân là Lâm thiếu phu nhân tương lai, có thể giúp ta trừ khử Kiều Nhiên? Hợp tác. Bản thân là kẻ mạo danh. Ai là kẻ giả mạo? Chính ta đã cứu Lâm Việt. Ta chính là Lâm thiếu phu nhân tương lai, có phải hay không? Trong lòng ngươi tự rõ. Ngươi muốn ta làm thế nào? Hồ sơ của Kiều Nhiên bị các ngươi xóa sạch sẽ. Hồ sơ giả mạo của ngươi cũng không thể bắt bẻ. Chỉ đáng tiếc là vẫn còn sót một chỗ. Mẹ, chuyện con nói với mẹ, mẹ đã chuẩn bị xong chưa? Yên tâm, con nhỏ này The không film thể was thoát khỏi lòng bàn tay ta. translated and narrated by M Media. Đi đi, con mới là vị hôn thê của Lâm Việt. Tối nay, không ai có thể cướp đi hào quang của con. Việt ca ca. Mẹ. Thì tới rồi. Nhiên Nhiên, con đi ăn chút gì đó trước đi, chút nữa ta sẽ bảo Mục Đình đến tìm con. Kiều Nhiên, cho dù Lâm phu nhân cưng chiều ngươi thì đã sao? Ta mới là thiếu phu nhân chân chính của Lâm gia. Qua đêm nay, ta muốn ngươi không còn cơ hội trở mình. Muốn di vật của mẹ ngươi thì đến hậu viện. Vương Mạn Đình, di vật của mẹ ta đâu? Di vật? Di vật gì? Vương Mạn Đình, ngươi lừa ta. Lừa ngươi? Lừa ngươi thì sao? Kiều Nhiên, ta không chỉ lừa ngươi, ta còn muốn ngươi mất mạng. Vương Mạn Đình, ở Lâm gia, sao ngươi dám? Ta có gì không dám? Ngươi tưởng chỉ mình ta muốn ngươi mất mạng sao? Ta và cha ngươi đều mong ngươi sớm mất mạng đi. Giờ ngươi đã sắp mất mạng rồi, ta cũng chẳng ngại nói cho ngươi biết, ngươi căn bản không phải con của Kiều Lương Thần. Ngươi là do mẹ ngươi với gã đàn ông nào đó sinh ra. Ta không phải đồ con hoang. Đưa đi. Xin chào, bác sĩ Kiều đâu? Vừa rồi thấy cô ấy vội vã đi ra ngoài. Sao vậy? Tôi quá sơ suất. Việt ca ca, huynh giúp tôi thay đồ nhé. Hãy xóa vết sẹo sau lưng cô ta cho ta. Còn lại, tùy ngươi xử lý. Ta hiểu ý ngươi. Việt ca ca, huynh có thể giúp tôi kéo khóa kéo lên không? The film
film was translated and narrated by M Media. Ngươi vẫn còn nhớ sao? Ngươi đã cứu mạng ta. Ta đương nhiên nhớ. Giúp ta tạo một vết sẹo giống hệt trong ảnh. Ngươi chỉ có thể là của Kiều Thi Thi ta. Đi thôi. Cái gì? Việt ca ca. Không ổn rồi, bệnh nhân sắp tỉnh lại, còn ngây ra đó làm gì? Thuốc an thần. Các người là ai? Các người muốn làm gì? Làm cái gì? Người buông ta ra, ai bảo ngươi đắc tội, kẻ không nên đắc tội chứ. Tiếp tục chuẩn bị. Hôm nay lão tử không moi của ngươi, 2 quả thận ra thì không phải là lão tử. Xin lỗi cái bảng hiệu, thận y này của tôi. Dừng tay. Ngươi là ai? Phẫu thuật trái phép, buôn bán nội tạng người sống. Ngươi cứ chờ mà ăn cơm tủ đi. Nhiên Nhiên đâu? Vẫn còn đang ngủ. Bác sĩ nói thuốc tê vẫn chưa hết tác dụng. Không có vấn đề gì khác. Vậy được, mẹ đi xem cô ấy. Việt ca ca. Tỷ sao lại đột nhiên bị người áo đen đưa đi vậy? Tỷ ấy đắc tội với ai sao? Đừng vội, sẽ biết ngay thôi. Thiếu gia, hôm qua kẻ lẻn vào phòng tiệc, bắt cóc Kiều tiểu thư. Tìm thấy rồi. The film was translated and narrated by M Media. Muội sao rồi? Muội hôm qua lo lắng cho tỷ, cả đêm không ngủ. Bây giờ hơi đau đầu. Bọn họ đúng là không coi tôi ra gì. Alo. Mẹ. Không hay rồi, xảy ra chuyện rồi. Bọn họ bắt được người rồi. Yên tâm, những người đó đều là tử sĩ. Bọn họ không hỏi được gì đâu. Kiều Nhiên, lần này coi như người mạng lớn. Nói. Vẫn không chịu nói sao? Cũng cứng miệng thật đấy. Nếu đã vậy, không cần giữ lại. Vâng. Dừng tay. Giao cho ta đi. Tiểu gia đã nhiều năm không ra tay rồi. Không ngờ lần này lại làm thật. Cậu là chuyên gia thẩm vấn giỏi nhất. Không ai có thể mang bất kỳ bí mật nào rời khỏi đây. Cứ giao cho cậu ấy đi. Chúng ta đi thôi. Là ai chỉ thị cho ngươi? Là Vương Mạn Đình. Xử lý đi. Hỏi ra kết quả chưa? Cho ngươi thêm một cơ hội. Ngươi sẽ chọn Nhiên Nhiên chứ? Lời tôi nói ra tuyệt đối không hối hận. Lâm Việt, từ giờ trở đi tôi chính thức theo đuổi cô ấy. Sẽ không để cô ấy bị bất kỳ ai làm hại.
Lâm Việt, tỉnh rồi. Lâm Việt, không sao rồi, không sao. Tỷ tỉnh rồi. Kiều Thi Thi, Vương Mạn Đình đâu? Mẹ tất nhiên cũng lo lắng cho tỷ. Tối qua còn gọi điện hỏi thăm tình hình của tỷ, quan tâm tôi. Một kẻ đã tự tay giao tôi cho lũ lang băm đó. Cô ấy quan tâm tôi rốt cuộc có bị hại mất mạng hay không thôi. Tỷ, không thể nói bừa như vậy được. Nếu Việt ca ca hiểu lầm thì phải làm sao? Đừng gọi tôi là tỷ. Tôi không dám nhận. Việt ca ca, tỷ lần này chắc chắn là bị kinh hãi quá độ nên mới bắt đầu nói nhảm rồi. Mẹ tôi làm sao có thể hại cô ấy chứ, phải không? Kiều Nhiên, cô hãy dưỡng thương cho tốt. Kẻ nào đã bắt nạt cô, Lâm gia tuyệt đối sẽ không bỏ qua cho hắn. Cho dù người đó là mẹ vợ tương lai của anh đây. Muốn đi đâu? Liên quan gì đến anh? Lâm Việt, anh có ý gì? Trước khi vết thương của em lành hẳn, em không được đi đâu cả. Anh, phải đó tỷ. Tỷ mau nghỉ ngơi cho khỏe đi. Ca ca cũng là lo lắng cho tỷ thôi. Dù sao mọi người đều không muốn chuyện lần này xảy ra nữa. Việt ca ca, nếu tỷ đã tỉnh rồi, vậy chúng ta hãy để tỷ ấy nghỉ ngơi cho tốt đi. Bác gái còn đang ở nhà chờ bàn chuyện tiệc đính hôn đấy. Vậy tỷ hãy dưỡng thương cho tốt. Chúng tôi xin phép về trước. Nếu tôi nói là sự thật, anh còn cưới Kiều Thi Thi nữa không? Đúng vậy. Việt ca ca, đi thôi. Kiều Nhiên, xuống suối vàng đi. Kiều tiểu thư, sao cô lại ở đây? Tôi lo lắng cho tỷ. Tiện đường ghé qua thăm cô ấy. Nếu đã thăm xong rồi, vậy cô có thể về được chưa? Đương nhiên. Đúng rồi, tôi và giám đốc của các người sắp kết hôn rồi. Phiền trợ lý Đường, sau này gọi tôi là Lâm phu nhân. Alo, cô nói quả nhiên không sai. Kiều Thi Thi, cô ta đến rồi. Ca, em nói đúng không? Bọn họ bắt nạt Nhiên Nhiên bao nhiêu năm nay. Em nói Nhiên Nhiên lần này xảy ra chuyện, nhất định là bọn họ giở trò. Theo lời cô nói, người cứu thiếu gia năm xưa ở Biên Thành rất có thể là bác sĩ Kiều. Bằng cấp của Kiều Thi Thi căn bản là mua được, luận văn cũng là ăn cắp của Nhiên Nhiên. Làm sao cô ta có thể đến Biên Thành cứu người được? Lời tôi nói đến đây thôi. Dù sao hiện tại Nhiên Nhiên cái gì cũng không nhớ. Các người cũng không tìm được chứng cứ nào khác. Thiếu gia mù mắt của các người. Tin hay không thì tùy. Đường, không được nói thiếu gia như vậy. Anh ta là thiếu gia của cậu chứ không phải của tôi mặc kệ. Mấy ngày nữa tôi sẽ về nước. Đến lúc đó tôi nhất định sẽ đích thân giúp Nhiên Nhiên đòi lại tất cả. Con bé này Nhiên Nhiên, nghỉ ngơi mấy ngày nay, cảm thấy sức khỏe thế nào rồi? Bác gái, con đã gần như khỏi rồi. Vậy thì tốt. Kiều Nhiên, đồ tiện nhân. Nói mau, ngươi ra mẹ ta ở đâu? Kiều Thi Thi, cô phát điên cái gì ở đây vậy? Cô mau nói đi. Mẹ tôi tối hôm qua bị người ta bắt cóc, chính là cô ta làm. Cô có bằng chứng gì chứng minh là ta làm?
Các người đều biết. Mấy hôm trước cô nói mẹ ta hãm hại cô. Bây giờ xảy ra chuyện như thế này, không phải cô thì là ai? Ta. Anh cũng tin là ta làm sao? Nhiên Nhiên, ta tin tưởng con. Không thể nào là cô ấy. Bác gái, con mới là con dâu tương lai của người. Bác tin cô ta mà không tin con. Ta chỉ tin tưởng bằng chứng. Được. Nếu hai người muốn banh vực cô ta thì tôi sớm muộn cũng sẽ tìm được bằng chứng. Đường Thanh, đi theo cô ấy, đừng để cô ấy làm chuyện dại dột. Được. Ngươi là ai? Ngươi muốn làm gì? Ngươi biết ta là ai không? Ngươi là ngươi. Ngồi xuống, uống chén trà. Mẹ của Kiều Thi Thi, Vương Mạn Đình, ở đâu? Tôi không hiểu cháu nói gì. Cậu, bà ấy là mẹ vợ tương lai của cháu. Vậy thì sao? Liên quan gì đến ta? Ngươi quen biết Kiều Nhiên bao lâu mà đã tin tưởng lời cô ta nói như vậy? Ngươi quen biết Thi Thi bao lâu rồi mà nhất định phải cưới nàng ta? Nàng ấy đã cứu mạng ta. Nếu không có nàng ấy, ta đã mất mạng ở Biên Thành rồi. Nhiên Nhiên cũng đã cứu mạng ta. Vậy là không còn gì để thương lượng nữa sao? Lâm Việt, Nhiên Nhiên là người ta muốn bảo vệ. Ta sẽ không để bất cứ kẻ nào làm hại nàng ấy. Kiều gia, tôi đã nói hết rồi. Tha cho tôi đi, Kiều gia. Cảm ơn ngài. Kiều gia, cảm ơn. Tha cho tôi đi. Ngươi đã nghe hết rồi. Vương Mạn Đình, là ngươi bắt cóc cô ta thật sao? Tôi nói rồi, là tôi làm. Tất cả đều là tôi làm. Kiều Nhiên, là ta lừa cô ta đến phòng khám chui. Là ta bán cô ta cho đám lang băm đó. Ta sợ cô ta cướp mất vị trí Lâm phu nhân của con gái ta. Cô ta cứu Lâm Việt xong thì mất trí nhớ. Ta để con gái ta, Thi Thi, thay thế vị trí của cô ta. Ta không thể để cô ta cướp lại được. Không thể. Ngươi nói gì vậy? Nhiên Nhiên, nếu không phải Vương Mạn Đình, ta cũng không biết nàng đã chịu nhiều khổ cực như vậy. Nhiên Nhiên, ta muốn đưa nàng rời khỏi nơi này. Chỉ có thế giới của hai chúng ta. Nàng bằng lòng không? Kiểu gia, anh đừng đùa mà. Dì Lan gọi tôi còn có việc. Tôi đi trước đây. Nhiên Nhiên, ta nghiêm túc đấy. Kiều Nhiên, tỉnh táo lại đi. Đừng quên, chuyện của mẹ vẫn chưa giải quyết xong. Sao ngươi có thể làm lỡ dở một người tốt như Kiều gia được chứ? Lâm Việt, thả ta ra. Lâm Việt, ngươi rốt cuộc muốn làm gì? Ngươi đã nói gì với cậu khiến cậu ta giúp ngươi như vậy, thậm chí bất chấp ý kiến của ta? Ta có bản lĩnh lớn như vậy sao? Cậu ta thích ngươi. Vậy thì sao? Vậy ngươi cũng thích cậu ta sao? Chuyện này hình như không liên quan gì đến Lâm đại thiếu gia cả. Vậy còn ta thì sao? Ngươi có thích ta không? Lâm Việt, lâu như vậy rồi, trò chơi ngươi rượt ta đuổi, ngươi vẫn chưa chơi đủ sao? Ngươi nghĩ ta đang chơi đùa sao? Ta đã nói rồi, ta không thích làm tiểu tam của ai cả. Nếu ngươi thật sự thích ta, vậy thì hãy hủy bỏ hôn ước với Kiều Thi Thi đi.
Xin ngươi sau này đừng đến làm phiền ta nữa. Ngươi ghét ta đến vậy sao? Đúng vậy, ta rất ghét ngươi. Thực ra trò chơi này ta đã chơi chán rồi. Kiều Nhiên, ngươi thật sự nhạt nhẽo. Lâm Việt, vĩnh biệt. Kiều Nhiên, nếu chỉ có việc ta buông tay mới khiến người hạnh phúc. Nhiên Nhiên, cuối cùng cũng gặp được ngươi rồi. Nhớ cô quá đi mất. Đường Đường, sao ngươi lại về nước? Đương nhiên là chuyện ngươi bảo tôi điều tra đã có kết quả rồi. Nếu ngươi muốn nói về chuyện ta không phải con của Kiều Lương Thần, ta đã biết rồi. Ngươi đã biết rồi sao? Vậy ngươi có biết năm đó chính Kiều Lương Thần đã cấu kết với Tống gia chiếm đoạt sản nghiệp của nhà ngoại ngươi không? Ngươi nói gì? Trịnh thị không phải vì kinh doanh thua lỗ Kiều Lương Thần cưới gì, hoàn toàn là vì khối tài sản cách xù của Trịnh gia. Năm đó sau khi mẹ ngươi sinh ra ngươi, cơ thể suy nhược không thể tự bảo vệ mình, Kiều Lương Thần liền thừa cơ cấu kết với Tống gia bán khống Trịnh thị. Ông ngoại và mẹ ngươi cũng vì vậy mà. Nhiên Nhiên, cho dù ngươi không phải con của Kiều gia thì tất cả những gì bọn họ đang có vốn dĩ cũng là của ngươi. Ban đầu ta cứ tưởng hắn chỉ là tham lam vong ân, nhưng không ngờ tất cả những chuyện này lại được lên kế hoạch từ trước. Kiều Lương Thần, đi, chúng ta đến Kiều gia ngay bây giờ, đòi lại tất cả những gì ngươi đã mất. Đứa con gái bất hiếu này, cô còn dám đến đây sao? Cô đã làm gì Mạn Đình rồi? Kiều Lương Thần, ông và Vương Mạn Đình, một kẻ cướp, một kẻ thì lừa đảo, chiếm đoạt tài sản của mẹ ta bao nhiêu năm nay, bây giờ cũng đến lúc phải trả lại cho ta rồi. Mẹ ngươi, tất cả mọi thứ ở đây, cái nào không phải của Kiều gia ta? Chút hồi môn mẹ mày mang theo đã tiêu sạch rồi. Vậy sao? Vậy mấy thứ này ông giải thích thế nào? Các người làm sao có được mấy thứ tài liệu này hả? Kiều Lương Thần, ông cấu kết với Tống gia thao túng Trịnh thị, cuối cùng chia nhỏ Trịnh thị, bán rẻ mạt, cuối cùng dùng doanh nghiệp thứ ba dựa tiền một lượt, cuối cùng biến thành tiền rót vốn của Kiều thị các người. Đây chính là bằng chứng. Ông còn gì để nói nữa? Đúng thì đã sao? Không thì mày tưởng cớ gì tao chưa chấp đôi giày rách như mẹ mày hả? Năm đó nếu không phải tao, bà ta đã bị đuối nước trong nước miếng của người khác rồi. Triệu Hoang còn bỏ trốn với thằng khác. Tao hỏi mày, đây là tiểu thư khuê các gì chứ? Ta thấy chính là đồ rác rưởi bị thằng khác chơi rồi vứt bỏ. Vô sỉ. Tao nuôi đồ con hoang như mày lớn đến chừng này, chẳng lẽ tất cả những thứ này không nên thuộc về tao sao? Không biết hối cải. Trả lại đây. Kiều Lương Thần, ông muốn làm gì? Trong mắt ông còn Vương Pháp không? Cô là ai? Cô ở đây nói chuyện Vương Pháp với tôi. Tôi nói cho cô biết, ở Kiều gia chúng tôi chính là Vương Pháp.
theo phương pháp của Kiều gia ta. Bắt hết kẻ bất hợp pháp này cho ta. Hôm nay nếu không giao ra toàn bộ tài liệu giả mạo thì các người đừng hòng bước ra khỏi Kiều gia một cách đường hoàng. Buông ra, ai dám động vào họ là Kiều gia. Ngài sao lại tới đây? Mấy ngày không gặp, không biết ngài oai phong như vậy. Kiều gia đều là con gái bất hiếu Kiều Nhiên này. Nó không chỉ hỗn láo với tôi mà còn đánh tôi trọng thương. Tôi chỉ làm tròn trách nhiệm của một người cha, dạy dỗ nó một chút thôi. Kiều gia, ông cũng xứng sao? Tham ô tài sản người khác, gây rối trật tự thị trường. Ông xem, điều nào đổ oan cho ông rồi? Bây giờ còn dám ra tay với Kiều Nhiên, lấy mạng người diệt khẩu. Người đâu? Áp giải hắn xuống cho tôi, Kiều gia. Đưa hắn đến đồn cảnh sát. Kiều gia, ngài không công bằng. Nhiên, bao nhiêu năm qua, cuối cùng cô cũng thay mẹ cô trả được mối hận này rồi. Không sao chứ? Không sao. May mà trước khi tới, tôi đã gọi điện cho Thịnh Thúc Thúc, mới có thể để Thịnh Thúc Thúc anh hùng cứu mỹ nhân. Sao rồi Nhiên, Thịnh Thúc Thúc có phải rất đẹp trai không? Hơn hẳn Lâm Việt. Thịnh Kiều gia, cảm ơn ngài. Đường Thanh là anh trai của cô. Anh ấy không nói với cô sao? Công việc của cô là tôi tìm anh ấy sắp xếp đấy. Có thể cậu ấy cũng không để ý. Hai anh em Đường Đường và Đường Thanh từ nhỏ đã lớn lên trong Lâm gia. Con bé này học hành giỏi lắm, sớm đã được đưa ra nước ngoài rồi. Còn Đường Thanh thì thể lực tốt nên ở lại bên cạnh Lâm Việt để bảo vệ cậu ấy. Cái tên Lâm Việt đó từ nhỏ đã có mắt nhìn kém cỏi, quả nhiên lớn lên mắt cũng chẳng ra sao, thế mà lại để ý đến Kiều Thi. Cô không thể vì hồi nhỏ tỏ tình bị từ chối mà cứ bôi nhọ cậu ấy như thế. Chẳng lẽ bây giờ cô vẫn còn... Thịnh Thúc Thúc, đây là lịch sử đen của cháu, bây giờ nói ra xui xẻo lắm. Nhiên, cô đừng nghe hắn nói bậy. Tôi bây giờ đối với Lâm Việt thật sự là không còn một chút ý nghĩ gì với hắn cả. Cô không cần phải nhấn mạnh với tôi với cậu ta cũng có quan hệ gì đâu. Vậy hai người cứ đi thong thả. Giờ Kiều gia đã về lại tay Kiều Nhiên rồi thì Vương Mạn Đình cũng sẽ không gây ra sóng gió gì nữa. Cậu mau thả bà ta ra đi. Lâm Việt, cháu đối với mẹ vợ tương lai của cháu cũng thật là để tâm đấy. Dù sao bà ta cũng là mẹ của Kiều Thi. Nếu như cháu biết bà ta cái gì, không có gì. Vậy Vương Mạn Đình, Lâm Việt, chẳng lẽ cháu chắc chắn bà ta đang ở trong tay tôi như vậy sao? Đi điều tra tất cả bệnh viện trong thành phố, xem có bệnh nhân nào tên Vương Mạn Đình không. Đều là của tôi. Mẹ sao vậy? Thả tôi ra. Các người, tôi đã nói hết rồi. Tôi đã nói hết rồi mà. Tôi đã nói rồi. Mẹ nói gì? Tôi cái gì cũng không biết. Đừng hỏi tôi cái gì cũng không biết. Việt ca ca, mẹ tôi làm sao vậy? Lúc phát hiện ra bà ấy thì bà ấy đã mất trí rồi, không hỏi được gì cả. Là Kiều Nhiên. Nhất định là cô ta làm. Cô ta bức ép mẹ tôi phát điên, hại cha tôi. Người tiếp theo chính là tôi. Việt ca ca, cứu em. Em yên tâm, có anh ở đây. Cô ta sẽ không làm hại em đâu. Vậy chuyện của cha mẹ tôi
Cứ bỏ qua như vậy sao? Em không có chứng cứ chứng minh bác gái là do cô ta hại. Còn cha em, ông ta tội đáng phải bị như vậy. Nhưng họ đều là người thân nhất của tôi. Rõ ràng người cứu anh là tôi. Tại sao anh luôn bênh vực cô ta? Từ hôm nay trở đi, ta sẽ tiếp quản tập đoàn Kiều Thị. Ngươi, một kẻ rác rưởi, bị đuổi ra khỏi nhà, lấy gì ra mà quản lý Kiều Thị? Phải đấy, Kiều Thị mấy năm nay đều là do Kiều Đồng quản lý. Cho dù có chọn người thừa kế, cũng nên là Thi Thi tiểu thư tiếp quản. Cô lấy tư cách gì? Vốn liếng để Kiều Thị phất lên là dựa vào của hồi môn của mẹ tôi. Kiều Thị bây giờ có thể phát triển lớn mạnh như vậy cũng là nhờ mẹ tôi năm xưa đặt nền móng. Mọi người nói xem tôi có tư cách không? Cô đương nhiên không có tư cách. Kiều Nhiên, một là cô không có học thức, đại học bỏ ngang. Hai là không có phẩm hạnh, quyến rũ em rể. Ba là không có nhân tính, vu oan giá họa cho cha. Cô dựa vào cái gì mà thừa kế Kiều Thị? Mọi người, những tài liệu trong tay tôi chính là những việc làm của Kiều Nhiên trong những năm qua. Mọi người hãy xem kỹ nhé. Mọi người thật sự muốn để một người như vậy thừa kế Kiều Thị sao? Có phải chê Kiều Thị mấy năm nay phát triển quá tốt rồi không? Đúng vậy. Kiều Thị chúng ta là tập đoàn dược phẩm. Nếu chọn người thừa kế, đương nhiên chọn Thi Thi tiểu thư có bằng tiến sĩ y khoa, thích hợp hơn. Hơn nữa Thi Thi tiểu thư sắp sửa gả vào Lâm gia. Đối với Kiều Thị chúng ta, trong tương lai cũng sẽ có ích hơn. Tôi ủng hộ Thi Thi tiểu thư tiếp quản Kiều Thị. Tôi cũng ủng hộ. Các người thấy chưa? Để tôi tiếp quản Kiều Thị mới đúng với sự tín nhiệm của mọi người. Biết điều thì cút nhanh đi. Mọi người đang chơi trò con nít sao? Từ bao giờ chúng ta lại dựa vào đầu võ mồm để quyết định người thừa kế Kiều Thị? Xin lỗi mọi người. 35% cổ phần trong tay Kiều Lương Thần và 25% cổ phần mẹ Kiều Nhiên để lại cho cô ấy hiện tại đã hoàn toàn chuyển nhượng sang tên Kiều Nhiên tiểu thư. Cô ấy hiện đang nắm giữ 60% cổ phần của Kiều Thị, là người nắm quyền thực sự của Kiều Thị. Không thể nào. Cô đừng có nói bậy nữa. Cô căn bản không phải con gái ruột của cha. Sao ông ấy lại chuyển cổ phần cho cô được? Đúng vậy, tôi không phải con của Kiều Lương Thần. Cuối cùng cô cũng thừa nhận rồi. Cô căn bản không có tư cách thừa kế Kiều Thị. Tôi là chủ nợ của tập đoàn Kiều Thị. Năm xưa, Kiều Lương Thần đã dùng thủ đoạn phi pháp cùng Tống gia cấu kết thao túng thị trường, làm phá sản Trịnh Thị, công ty của ông ngoại tôi. Bây giờ ông ta đang thụ án. Toàn bộ cổ phần của ông ta ở Kiều Thị hiện tại đều dưới hình thức nợ, chuyển nhượng toàn bộ cho tôi. Không thể nào. Chữ ký của chính Kiều Lương Thần, giấy trắng mực đen rành rành. Cô còn gì không tin nữa? Mọi người nói gì đi chứ? Được. Tất cả các người cứ chờ đấy. Chờ tôi gả vào Lâm Thị, tôi sẽ không tha cho bất kỳ ai trong các người. Mọi người còn ý kiến gì không? Tuân theo chỉ thị của Kiều Tổng. Vừa rồi thật là hả dạ. Nhiên Nhiên, cô không thấy cái vẻ mặt của Kiều Thi Thi lúc đó đâu, làm tôi mắc cười quá đi mất. Mẹ, những gì mẹ đã mất, con sẽ giúp mẹ lấy lại từng chút một. Nhiên Nhiên, bây giờ công ty đã trở về với cô rồi. Bước tiếp theo, cô định đi tìm cha ruột của mình sao? Nếu lúc trước là ông ta lựa chọn bỏ rơi hai mẹ con chúng tôi, thì bây giờ tôi cũng không cần thiết phải nhận ông ta. Việc cấp bách nhất hiện nay là phải tìm thấy di vật của mẹ tôi. Chỉ cần tìm được thì tất cả mọi chuyện sẽ kết thúc. Cô đã có manh mối nào chưa?
Khi Kiều gia bị khám xét, không tìm thấy di vật của mẹ tôi nghĩ Kiều Lương Thần vì muốn nịnh bợ Tống gia, nhất định đã tặng cho Tống gia rồi. Lâm Việt, anh làm gì vậy? Buông tôi ra. Lâm Việt, anh bị điên sao? Không lo Kiều Thi Thi, sao anh lại đến tìm Nhiên Nhiên gây chuyện nữa? Đường Đường, The film was translated Đường Thanh, and narrated by M Media. anh làm gì vậy? Anh lại muốn giúp cái tên Lâm Việt đó. Đi thôi. Lâm Việt, anh đã nói sẽ không dây dưa với tôi nữa. Nhưng tôi không nói là không quan tâm đến tính mạng của cô. Nếu cô không muốn sống thì cứ việc nói thẳng, cần gì phải đến Tống gia. Di vật của mẹ tôi rất có thể đang ở Tống gia, tôi nhất định phải đi. Kiều Nhiên, cô đã làm Tống Viễn Chiết bị thương, lại còn vạch trần Kiều Lương Thần. Bây giờ cô đi chẳng khác nào tự chui đầu vào lưới. Đây là chuyện của tôi, không cần Lâm đại thiếu gia phải bận tâm. Dừng xe. Cậu nói gì? Mẹ tôi bị ốm. Tôi đến ngay. Lên xe, mẹ tôi bị ốm rồi. Dì Lan, dì sao vậy? Cô còn biết đến đây nữa sao? Uổng công dì Lan ngày thường đã chăm sóc cô chu đáo như vậy. Tôi không sao, bệnh cũ thôi. Vừa rồi Kiều tiểu thư có kê cho tôi ít thuốc. Kê thuốc? Kiều Thi Thi, cô cho dì Lan uống cái gì vậy? Tôi nói cô cũng không biết đâu. Đừng quên, tôi là tiến sĩ y khoa. Nhiên Nhiên, sao vậy? Vừa rồi tôi chỉ hơi hồi hộp thôi. Cô ấy kê cho tôi một ít thuốc an thần. Chắc không sao đâu nhỉ? Dì Lan, tôi không biết dự tính đã phát huy đến mức nào rồi, nhưng dì nhất định phải đi bệnh viện với tôi ngay để làm một cuộc kiểm tra kỹ lưỡng. Tôi nói kiểu như này, cô đừng gây rối nữa được không? Bác gái vừa mới đỡ hơn chút, người có thể để bà ấy nghỉ ngơi cho tốt không? Người không thể vì muốn chứng minh mình giỏi hơn ta mà bất chấp sức khỏe của bác gái như vậy chứ. Câm miệng. Dì ơi, dì cố gắng thêm chút nữa, con sẽ đưa dì đến bệnh viện ngay. Đừng làm loạn nữa, mau để bác gái nghỉ ngơi đi. Người xem sắc mặt bác gái đã kém lắm rồi. Lâm Việt, tin ta đi, mau phái xe đưa dì Lan đến bệnh viện, trễ hơn nữa sẽ không kịp đâu. Việt ca ca, huynh tin muội đi, muội có thể hại bác gái sao? Mẹ, dì Lan. Đang phẫu thuật. Xin lỗi huynh, Việt ca, muội cũng không biết chuyện sẽ thành ra thế này. Ngươi không biết, dì Lan vẫn luôn uống bổ tâm đan. Hai loại thuốc này đều có chu sa, dùng quá liều sẽ bị trúng độc. Chút kiến thức thông thường này ngươi cũng không biết sao? Tôi không biết. Mẹ tôi thế nào rồi? May mà đưa đến kịp thời, không gây ra tổn thương lớn. Bệnh nhân vốn đã yếu, nhiều khi dùng thuốc đều phải chú ý tránh né. Người nhà chút kiến thức này cũng không có sao, là sơ suất của chúng tôi. Vậy bây giờ thì sao? Hiện tại vẫn đang hôn mê, nhưng nghỉ ngơi vài ngày sẽ không sao. Cảm ơn. The film was translated and narrated by M Media. Việt ca, cút, đừng để ta nhìn thấy ngươi nữa. Nhiên Nhiên, ta còn việc khác. Mấy ngày nay mẹ ta giao cho ngươi đấy, yên tâm. Thiếu gia, chuyện Kiều Thi Thi làm ngài cũng đã thấy rồi. Ngài thật sự nghĩ người năm xưa cứu ngài ở Biên Thành là cô ta sao? Y thuật của Kiều Thi Thi có hạn, tôi cũng biết. Nhưng lúc đó ở Biên Thành tôi chỉ bị chút thương tích ngoài da thôi. Có lẽ cô ta cứu tôi cũng có phần may mắn. Nếu tôi có bằng chứng chứng minh là bác sĩ Kiều cứu ngài thì sao? Cái gì? Lần này Đường Đường về mang đến cho tôi tin tức khác. Đây đã là ly cà phê thứ 3 người uống rồi đấy. Rốt cuộc ngươi định khi nào mới chịu nói? Ngươi gấp cái gì? Sao nào? Mới 3 ly cà phê
đã khiến Lâm đại thiếu gia cháy túi rồi sao? Ta sợ ngươi hấp thụ quá nhiều caffeine, còn chưa kịp khai báo thành khẩn đã hoảng loạn mà mất mạng rồi. Nếu thật sự là vậy thì cũng là ngươi đáng đời. Ai bảo ngươi có mắt như mù, đáng đời cả đời bị che mắt. Đường Đường, tính kiên nhẫn của ta có hạn. Ngươi thật sự có bằng chứng chứng minh người năm xưa cứu ta ở Biên Thành là Kiều Nhiên sao? Ai nói tôi có bằng chứng? Vô lý. Nhưng mà năm xưa là ta đích thân đưa cô ta từ Biên Thành đến nước ngoài. Lúc đó lưng cô ta bị thương, nhiễm độc rắn, hôn mê suốt 1 tháng, mới được giáo viên hướng dẫn của cô ấy cứu sống. Ngươi nói xem, đây có tính là bằng chứng không? Mau điều tra cho ta. Trên lưng Kiều Thi Thi nếu có vết thương thì sẽ còn lưu lại từ dạo đó. Bệnh viện chắc chắn sẽ có hồ sơ khám bệnh của cô ta. Vâng. Kiều Thi Thi, ngươi tốt nhất nên cầu nguyện tất cả những điều này đều là sự thật. Nếu không, hậu quả khi lừa gạt ta, ngươi không gánh nổi đâu. Cô gái vừa nãy ở đây chăm sóc đâu rồi? Hình như vừa nãy cô ấy nhận được một cuộc gọi nên ra ngoài rồi. Kiểm tra tất cả camera giám sát của các bệnh viện gần đây cho ta. Ta muốn biết ngay tung tích của Kiều Nhiên. Thôi được rồi, Tống thiếu, giờ xả giận cũng vô ích, chi bằng nhanh chóng xử lý. Còn tiện nhân này kẻo đêm dài lắm mộng. Còn tiện nhân này khiến tôi không thể sống một cách bình thường. Mối hận này cho ngươi, ngươi có thể nhịn được sao? Dù sao ngươi cũng mắc bệnh dơ bẩn này rồi, có hay không cũng chẳng quan trọng. Còn cô ta, ngươi mau lấy mạng cô ta đi. Nếu để người Lâm gia biết được, chúng ta đều sẽ không có kết cục tốt đẹp đâu. Để đám đàn em của tôi thay phiên nhau chơi, cho cô ta sống trong đau khổ. Vậy tôi đi trước nhé, các người cứ tiếp tục. Từ từ hưởng thụ đi. Lâm Việt, Nhiên Nhiên 1 tiếng trước đã gửi tin nhắn cho tôi, nói là người Tống gia muốn gặp cô ấy, nhưng giờ tôi không liên lạc được với cô ấy. Chắc chắn cô ấy đã xảy ra chuyện rồi. Đường Đường, bình tĩnh nào. Chúng ta đã điều tra ra rồi, là do Tống gia ra tay. Bác sĩ Kiều bị bắt cóc đến một nhà kho ở ngoại ô. Đưa tôi đi cùng. Đường Thanh, trông chừng em gái cậu, đừng để cô ấy gây rối. Đại ca, một mỹ nữ xinh đẹp thế này lại để cho hai anh em chúng ta hưởng thụ, sao nào? Không được sao? Được, cảm ơn đại ca. Ngươi muốn làm trước hay ta làm trước? Hay là cùng nhau đi? Dừng tay. Giờ mới biết sợ sao? Ta đã nói trước rồi, không cho ngươi đến Tống gia. Ngươi cứ khăng khăng đòi đến, nếu đến muộn 1 bước, ngươi có biết sẽ xảy ra chuyện gì không? Lâm Việt, cẩn thận. Chỉ dựa vào ngươi, còn chưa làm ta bị thương được đâu. Vậy sao? Cẩn thận. Anh hùng cứu mỹ nhân đúng không? Vậy ta sẽ tiến hai người xuống suối vàng làm một đôi uyên ương. Lâm Việt ơi! Lâm Việt tỉnh lại. Tỉnh lại đi. Im miệng. Không được, cứ tiếp tục thế này, cho dù không bị Tống Viễn Chết thiêu mất mạng thì cậu ta cũng sẽ mất mạng vì mất máu quá nhiều. Cậu mất máu quá nhiều rồi. Đừng ngủ, tuyệt đối đừng ngủ. Ngủ tiếp đi là cậu sẽ không mở mắt ra được nữa đâu. Vậy cô có điều gì muốn nói với tôi không? Tại sao cậu nhất định phải cưới Kiều Thi Thi? Sao hả? Cô ghen rồi sao? Tôi ghét cô ta. Nếu cậu cưới cô ta
tôi cũng sẽ ghét cậu. Vậy nếu tôi không cưới cô ta, cô sẽ ở bên tôi chứ? Cậu vẫn chưa trả lời tôi. Tại sao nhất định phải là cô ta? Cô ấy đã cứu mạng tôi ở Biên Thành. Là Kiều Thi Thi nói với cậu, người cứu cậu là cô ấy sao? Tôi đã bảo Đường Thanh điều tra. Nghe nói là con gái Kiều gia. Tôi đã hỏi cô, Film was translated and nhưng cô phủ narrated nhận. by M Media. Lâm Việt, nếu chúng ta đều bình an vô sự, tôi muốn nói với anh một chuyện. Bây giờ trốn thoát mới là điều quan trọng. Hay là tạm thời đừng nói với Lâm Việt. Người cứu cậu ta ở Biên Thành năm đó là mình. Cô rõ ràng biết có nguy hiểm, tại sao còn đến gần Tống gia? Lâm Việt, không phải ai cũng giống như cậu, muốn gì được nấy. Tôi là người thân duy nhất của mẹ tôi trên đời này. Nếu tôi không đi giành giật cho bà ấy, thì sẽ chẳng có ai giúp bà ấy cả. Nói đủ chưa? Không ngờ đường đường là Lâm thiếu gia, lại vì một đứa con gái bị ruồng bỏ của Kiều gia mà rơi vào tình cảnh thê thảm như thế này. Tống Viễn Chiết, tôi khuyên anh nên dừng tay lại. Nếu không, hậu quả anh gánh không nổi đâu. Hậu quả. Anh tưởng tôi sợ sao? Hôm nay lão tử sẽ cho các người chôn cùng với nhau. Thịnh Kiều gia, bắt hắn lại cho tôi. Lâm Việt, Nhiên Nhiên, em tỉnh rồi. Kiều gia, là ngài đã cứu tôi. Lâm Việt đâu? Lâm Việt không sao, cậu ấy chỉ tạm thời hôn mê, bây giờ đã an toàn rồi. Không được. Nhiên Nhiên, lúc em ở trong kho, tôi thật sự sợ em không tỉnh lại được. Cho tôi một cơ hội, được không? Thịnh Kiều gia, chuyện tình cảm không thể cưỡng cầu. Tôi biết người cô thích là Lâm Việt, nhưng Lâm Việt cuối cùng vẫn phải cưới Thi Thi. Chúng ta cùng ra nước ngoài, rời xa tất cả, cho nhau một khoảng thời gian, được không? Chuyện này tôi đồng ý. Dì Lan, Nhiên Nhiên, những lời Mục Đình vừa nói tôi đều nghe thấy cả. Cậu ấy nói rất đúng, tôi ủng hộ cô. Khoảng thời gian dây dưa với Lâm Việt, cô luôn ở trong tình trạng nguy hiểm, lần này còn suýt mất mạng. Thằng nhãi Lâm Việt đó, nó không xứng với cô. Có lẽ mình và Lâm Việt thật sự có duyên mà không có phận, chỉ làm tổn thương lẫn nhau thôi. Ban đầu mình còn muốn đem chuyện Biên Thành nói cho anh ấy biết, vẫn là đừng nên gây thêm chuyện nữa. Việt ca ca, huynh tỉnh rồi. Kiều Nhiên đâu? Nhiên Nhiên, cô ấy, Kiều Nhiên tỷ tỷ mấy ngày nay căn bản không đến thăm huynh. Ta đã ngủ bao lâu rồi? Con đã ngủ 1 tuần rồi. Lâu như vậy rồi sao? Con nằm xuống đi. Gấp cái gì chứ? Không sao, chỉ là vết thương nhỏ thôi. Vết thương nhỏ gì chứ? Lần này con mất rất nhiều máu, may mà không nguy hiểm đến tính mạng. Nếu không thì con bảo mẹ phải làm sao? Mẹ sẽ không có lần sau nữa. Kiều Nhiên đâu? Con phải đi tìm cô ấy. Anh còn muốn đi tìm cô ta sao? Cô ta sắp sửa cùng Cửu gia xuất ngoại rồi.
Không thể nào. Không có gì là không thể. Mọi người ra ngoài trước đi. Ra ngoài. Cô đừng tưởng Việt ca cứu cô là thích cô. Anh ấy sắp cưới tôi rồi. Cô mau xuất ngoại đi, đừng bao giờ quay lại nữa. Liên quan gì đến cô? Kiều Thi Thi, tôi thật sự rất tò mò. Trong cuộc đời cô rốt cuộc còn có cái gì không phải đồ ăn cắp nữa? Còn không mau ra ngoài. Vất vả lắm mới giữ được mạng, cũng không biết giữ gìn thân thể. Trước khi vết thương lành, nhất định phải chú ý, đừng làm phiền nhân viên y tế chúng tôi. Tôi vì cứu em mà bị thương. Em không những không đến thăm tôi, còn ghét bỏ tôi như vậy. Sao hả? Không còn gì để nói nữa sao? Lâm Việt, tôi đến để từ biệt anh. Kiều Nhiên, ý cô là gì? Chính là nghĩa đen của nó. Tôi vốn dĩ bị Kiều Lương Thần ép nên mới về nước. Bây giờ hắn ta đã bị bắt, tôi cũng nên quay về rồi. Di vật của mẹ cô không cần nữa sao? Đường Đường sẽ giúp tôi tìm. Tống Viễn Chết làm ra chuyện như vậy, Tống gia chắc chắn sẽ sụp đổ. Đến lúc đó di vật của mẹ tôi nhất định sẽ. Vậy còn tôi, anh? Không phải anh sắp đính hôn rồi sao? Liên quan gì đến tôi? Kiều Nhiên, cô là thật ngốc hay giả ngốc vậy? Lâm Việt, người anh cuối cùng phải cưới là người đã cứu anh ở Biên Thành. Nếu anh cho rằng người đó là Kiều Thi Thi, vậy thì xin anh hãy kiên định với suy nghĩ của mình, được không? Chuyện đó ta vẫn còn. Đủ rồi Lâm Việt, mọi chuyện đã kết thúc rồi. Ta đến đây là để nói cho người biết, ta muốn cùng Thịnh Cửu ra xuất ngoại. Thiếu gia, sự việc của Tống gia điều tra thế nào rồi? Bằng chứng phạm tội của Tống gia ta đã giao toàn bộ cho cơ quan tư pháp rồi. Không lâu nữa sẽ tuyên án. Thứ ta muốn đâu? Tống gia và Kiều gia luôn lén lút cấu kết với nhau. Ta nghĩ miếng ngọc bội này nhất định có liên quan đến thân thế của bác sĩ Kiều. Thời gian không còn sớm nữa, đến sân bay đi. Alo, Kiều Nhiên, nếu ngươi muốn ngọc bội của mẹ ngươi thì đến bệnh viện tìm ta, ta đợi ngươi. Alo, ngọc bội của mẹ ta bị Lâm Việt lấy đi rồi, ta phải đi tìm hắn. Xin lỗi. Nhiên Nhiên, người rốt cuộc là luyến tiếc ngọc bội hay là Lâm Việt vậy? Lâm Việt, di vật của mẹ ta đâu? Kiều Nhiên, ta mất nửa cái mạng cứu ngươi. Ngươi không thể đối xử với ta như vậy. Lâm Việt, ta không muốn cãi nhau với ngươi. Di vật của mẹ ta đâu? Sao nào? Muốn lấy được di vật rồi cùng cậu ta bỏ trốn? Kiều Nhiên, ngươi phải hỏi ta có đồng ý hay không. Lâm Việt, nếu ngươi đã xác nhận người cứu ngươi ở Biên Thành là Kiều Thi Thi, người ngươi muốn cưới cũng là Kiều Thi Thi, tại sao ngươi không buông tha ta? Nhiên Nhiên, chuyện này ta vẫn đang điều tra, cho ta thêm chút thời gian được không? Việt ca ca, tại sao huynh vẫn không chịu tin tưởng muội? Muội chẳng qua chỉ muốn gả cho huynh thôi mà. Kiều Thi Thi đáng ghét đó, dám làm ra nhiều chuyện lừa gạt ta như vậy. Thiếu gia, đây là thứ tìm thấy ở Tống gia.
là đoạn ghi âm đối thoại của Kiều Thi Thi và Tống Viễn Chiết. Bên trong có đầy đủ bằng chứng, chứng minh hai người bọn họ cấu kết và bắt cóc bác sĩ Kiều, âm mưu hãm hại tính mạng của họ. Đưa Kiều Thi Thi đến đây. Ta chính là thiếu phu nhân của Lâm gia các ngươi đấy. Thả ta ra. Việt ca ca, huynh xem thuộc hạ của huynh đối xử với muội như thế nào kìa, đều làm muội đau hết cả rồi. Chuyện gì vậy? Thiếu phu nhân. Kiều Thi Thi, ngươi nghĩ một kẻ mạo danh thế thân xứng làm phu nhân của Lâm Việt ta sao? Mạo danh thế thân gì chứ? Việt ca ca, huynh đang nói gì vậy? Muội nghe không hiểu gì cả. Chúng ta có hiểu lầm gì đó chăng? Sắp mất mạng đến nơi rồi mà còn chối cãi. Kiều Thi Thi, đừng tưởng sắp được làm Lâm thiếu phu nhân rồi thì dám không coi ta ra gì. Đừng quên, trong tay ta có tất cả bằng chứng người mạo danh Kiều Nhiên. Còn gì muốn nói nữa? Không phải như vậy. Việt ca ca, huynh nghe muội giải thích. Là Tống Viễn Chiết, tên cặn bã Tống Viễn Chiết đó. Hắn muốn muội giúp hắn hãm hại Kiều Nhiên tỷ tỷ, nhưng muội không chịu. Sau đó hắn liền đe dọa muội. Hắn ngụy tạo ra những chứng cứ này. Muội, Việt ca ca, cho dù huynh không tin muội, huynh cũng phải tin tưởng vết sẹo trên lưng muội chứ. Vì cứu ta mà để lại sẹo, đúng không? Vết sẹo vì ta mà có. Tại sao cả kinh thị đều không tìm thấy hồ sơ khám bệnh của muội, ngược lại mấy tháng trước lại có hồ sơ phẫu thuật của muội ở chỗ Lang Băm? Đó là bởi vì vết sẹo sau lưng muội là giả. Người đâu? Giao Kiều Thi Thi cho cảnh sát, để những việc ác cô ta làm phải nhận báo ứng thích đáng. Không phải sự thật. Việt ca ca, không phải là sự thật đâu. Việt ca ca, huynh tin muội đi. Nhiên Nhiên, anh đến đây làm gì? Nhiên Nhiên, xin lỗi, là ta trách lầm cô rồi. Ta không chỉ lầm mắt cá thành ngọc trai, mà còn nhận nhầm ân nhân cứu mạng. Ta không dám đối diện với nội tâm mình, không dám đối diện với lòng mình thích cô. Nhiên Nhiên, xin lỗi, ta thích cô. Anh đã biết hết rồi. Là lỗi của tôi, để em đợi lâu rồi. Nhiên Nhiên, em có phải đang ngại ngùng không? Vậy anh có thể tiếp tục theo đuổi em không? Anh đảm bảo. Cuối cùng thì ta vẫn là người thua cuộc. Alo, thiếu gia, Kiều Thi Thi đã thoát khỏi người của chúng ta, bỏ trốn rồi. Chuyện gì vậy? Kiều Thi Thi đã cắt đuôi người của chúng ta, còn trộm cả di vật của mẹ Kiều tiểu thư. Cái gì? Nhiều người như vậy mà không canh nổi một người phụ nữ sao? Còn cần các ngươi gì nữa? Tìm cho ta. Không tìm thấy thì cút hết cho ta. Ba. Bao nhiêu năm rồi con cuối cùng cũng tìm được ba. Con thật sự là con gái của ta và Tố Tố sao? Không sai, không sai được. Miếng ngọc bội này là ta đã tặng cho nàng. Con gái, tên con là gì? Con tên Thi Thi. Khương Thi Thi. Má Vương, mau đưa Thi Thi lên lầu, thay cho con bé bộ quần áo khác. Ta muốn tuyên bố với tất cả mọi người về con gái cưng của ta. Ba. Kiều Nhiên, đến cùng cô vẫn là kẻ thua cuộc. Tôi vẫn chưa tìm thấy tung tích của Kiều Thi Thi.
Alo, Kiều Kiều, tôi có tin tức về ngọc bội. Của gì rồi? Miếng ngọc bội này đã từng thấy trên người của người nắm quyền Giang gia. Hơn nữa, hôm nay Giang gia đột nhiên tuyên bố đã tìm được con gái thất lạc. Kiều Kiều, chuyện này chắc chắn có ẩn khúc. Được, ta biết rồi. Xem ra, không chỉ thân phận của tôi có liên quan đến Giang gia, mà Kiều Thi Thi nhất định là nhanh chân đến trước rồi. Vậy chúng ta cùng đến Giang gia, tìm hiểu ngọn ngành. Các ngươi làm gì ở đây? Đương nhiên là đến vạch trần giấc mộng gà rừng hóa phượng hoàng của ngươi. Ngươi buông ta ra. Đây là nhà của ta, còn chưa đến lượt các ngươi đến đây làm càn. Mau cút ra ngoài cho ta. Kiều Thi Thi, trả ngọc bội lại cho ta. Ngươi buông tay ra, trả lại cho ta. Kẻ nào dám gây rối ở Giang gia? Cha, cha, bọn họ bắt nạt con. Bọn họ muốn cướp ngọc bội của con. Sao có thể? Sao cô ta có thể là con gái của ngài được? Ngươi là ai? Dựa vào đâu mà nghi ngờ Thi Thi không phải là con gái ta? Cô ta chính là chị gái con ở Kiều gia. Cô ta từ nhỏ đã bắt nạt con. Lớn lên rồi còn cướp mất vị hôn phu của con. Bây giờ lại đến cướp ngọc bội mẹ để lại. Cha nhất định phải làm chủ cho con. Dạy dỗ bọn họ một trận. Kiều Thi Thi, ngươi đảo lộn trắng đen, thật sự một chút cũng không hổ thẹn sao? Thi Thi, chuyện này là sao? Cha đừng để cô ta lừa. Cô ta từ nhỏ đã là người ham hư vinh, lại còn hay nói dối. Không biết lúc nào đã trộm ngọc bội của con, còn chụp ảnh lại. Nhất định phải tin con. Kiều Thi Thi, kẻ nói dối, ham hư vinh là ngươi mới đúng. Lâm Việt, ngươi có tư cách gì mà chỉ trích ta? Năm đó ở Biên Thành là ta liều mạng cứu ngươi. Ngươi thì hay rồi, bội bạc yêu chị gái của ta. Bây giờ lại cùng người đàn bà này đến mắng ta. Cha, con không muốn gặp lại hắn nữa. Người đâu? Khoan đã. Giang lão gia, tôi khẩn cầu ngài cho tôi và Kiều Thi Thi cơ hội đối chất. Nếu là tôi nói dối, tôi nhất định sẽ không bước chân vào Giang gia nữa. Kiều Nhiên tôi nói được làm được. Con bé này sao lại giống cái tính bướng bỉnh của Tố Tố y như đúc vậy? Được, cho cô một cơ hội. Kiều Thi Thi, nếu ngươi nói ngươi là con gái Giang gia, vậy ta muốn hỏi ngươi, mẹ ruột của ngươi Trịnh Tố Tố ở sau eo có gì? Cái eo của Trịnh Tố Tố ấy sao? Trên eo lại có một cái nốt ruồi hình trăng khuyết, còn nói là tượng trưng cho may mắn. Cô ta cũng xứng sao? Tôi đương nhiên biết. Sau eo mẹ tôi có một vết bớt hình trăng khuyết. Mẹ còn thường nói đó là biểu tượng của may mắn. Thế nào hả? Cô không còn gì để nói nữa chứ? Đúng vậy. Ở sau eo của mẹ quả thực có một dấu vết như trăng non. Nhưng đó không phải là vết bớt. Đó là vết sẹo sau vụ tai nạn xe hơi năm đó của bà ấy. Ba đừng có nghe cô ta nói bậy. Ta thấy là người đang nói bậy. Là Tố Tố đã cứu ta mới để lại vết sẹo này. Bà ấy là người yêu cái đẹp biết bao. Con gái. Thì ra con là con gái của ta. Con có trách ba không? Có mắt như mù. Nhiên Nhiên, ba xin lỗi con. Hơn 20 năm trước ta đã không có cha. Sau này ta cũng không cần. Xin ông sau này đừng gọi tôi như vậy nữa.
Kiều Thi Thi, ngọc bội nên trả lại cho tôi rồi. Ba. Cô ta mới là giả. Ai là ba của ngươi? Người đâu? Đuổi cô ta ra ngoài. Các người làm gì vậy? Buông tôi ra, cứu với. Kiều Nhiên, ta không tha cho ngươi. Bây giờ xem ra, khuôn mặt này và Tố Tố thật sự là giống hệt nhau. Ngày đó, ta có lỗi với hai mẹ con. Là ta quá nhu nhược, không chịu nổi áp lực của Giang gia. Bây giờ lại lầm mất cá thành chân trâu. The film was Nhiên Nhiên, translated and tất cả lỗi lầm của ba. narrated by M Media. Con có thể tha thứ cho ba không? Tôi đã nói rất rõ ràng rồi. Giang tiên sinh, bác Giang, ông không cần lo lắng. Hãy để tôi thay ông chăm sóc Nhiên Nhiên, để bù đắp cho cô ấy tình yêu thương thiếu hụt 20 năm qua. Được, đi thôi. Vội vàng như vậy làm gì? Kiều Kiều, lần đầu gặp em là anh nhìn người không rõ, mới khiến chúng ta bỏ lỡ nhau lâu như vậy. Xin lỗi. Đây là lời xin lỗi muộn màng của anh, cũng là điều anh muốn dùng cả đời để bảo vệ em. Gả cho anh nhé. Sao ông ta cũng tới đây? Anh biết em khẩu xà tâm Phật. Gần 1 năm nay, em vẫn luôn âm thầm theo dõi tình hình của ông ấy. Đợi lát nữa ở lại cùng ăn cơm nhé. Ba.